Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách hồi sinh nhanh hoa lan mà ai cũng dễ dàng làm được. Khi một cây hoa lan có những chiếc lá đã bị vàng hoặc đã bị thối như thế này, các bạn đừng bỏ đi. Những cây này nó có rất nhiều nấm và vi khuẩn. Và chính vì những chiếc lá này bị thối, nó sẽ làm ảnh hưởng rất lớn đến hoa lan. Nên chúng ta cần phải cách ly ra khỏi những cây khỏe mạnh để tránh làm ảnh hưởng đến những cây hoa lan khác. Và với cách làm này, nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn được hồi sinh, phát triển rất tốt. Có rất nhiều nguyên nhân làm cho hoa lan bị thối, nhưng một trong những nguyên nhân chính là chất trồng quá ẩm. Đây là chất trồng đã làm cho những chiếc rễ bị thối rất nhanh. Không vì những chiếc rễ bị thối như thế này mà các bạn bỏ đi thì rất phí. Chúng ta sẽ có cách hồi sinh đơn giản và dễ hơn. Chỉ cần kiểm tra cắt bỏ tất cả những rễ hư và những rễ thối ở đây. Khi hồi sinh bất kỳ một cây hoa lan nào, các bạn cần phải làm thật sạch bộ rễ. Những chiếc rễ này nó đã bị thối nên vi khuẩn và nấm trên đây rất nhiều. Nếu các bạn làm không kỹ thì những chiếc rễ này sẽ ảnh hưởng rất lớn đến những chiếc rễ còn lại. Và cách làm này nó cũng sẽ tạo điều kiện giúp cho những chiếc rễ còn lại được hồi sinh tốt hơn. Sau đó cần phải rửa cho thật sạch. Nếu các bạn không làm sạch thì những chiếc rễ này sẽ ảnh hưởng rất lớn đến hoa lan. Và hãy dùng khăn sạch lau khô lại những chiếc rễ này. Và chúng ta chỉ hồi sinh được khi những chiếc rễ này còn tươi và khỏe mạnh như thế này. Nếu những chiếc rễ này không còn và đã bị thối rất nhiều thì chúng ta sẽ rất khó hồi sinh. Các bạn sử dụng bột cà phê. Nó có chứa rất nhiều dưỡng chất, rất tốt cho hoa lan được phát triển và được hồi sinh rất nhanh. Hãy sử dụng một thìa. Cho vào 400 ml nước đun sôi.
và các bạn chỉ chờ cho nước này nguội. Khi nước cà phê đã nguội, hãy lọc vỏ cặn. Sau đó các bạn hãy đặt gốc hoa lan vào đây. Và hãy cho nước cà phê này vào. Hãy để như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho gốc hoa lan này được hồi sinh và phát triển rất nhanh. Và phần nước còn lại, hãy dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Các bạn hãy dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan này. Và nên áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho hoa lan của các bạn được phát triển, được xanh tốt hơn. Những cây rất yếu sẽ được hồi sinh. Và đây là nguồn dinh dưỡng hữu cơ rất tuyệt vời, giúp xua đuổi côn trùng và làm cho những lá hoa lan được xanh khỏe mạnh. Cây yếu và chậm phát triển sẽ luôn cứng cáp, và rễ được phát triển nhanh, được hồi sinh rất tốt. Một trong những cách để các bạn giúp cho hoa lan được xanh và khỏe hơn. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn luôn được xanh tốt và được bền vững hơn với loại dinh dưỡng hữu cơ đơn giản này. Sau đó các bạn lấy gốc hoa lan ra. Và đến lúc này chúng ta sẽ rất yên tâm để trồng lại những cây hoa lan như thế này. Nó sẽ được phát triển rất nhanh. Hãy trồng lại cây bằng vỏ thông. Cho rêu vào để giúp cây giữ ẩm. Để nơi mát và không tưới nước cho cây trong 5 ngày. Sau 5 ngày, chất trồng và rễ cũng đã khô. Và đây là cách làm để giúp cho cây luôn được phát triển và không bị thối thêm. Tưới nước vào để giữ ẩm cho chất trồng và rễ. Và để trong 10 phút. Sau đó lấy ra. Và trong những ngày thường, các bạn chỉ dùng nước để tưới phun sương vừa đủ ẩm. Không tưới nhiều nước. Để nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cây được hồi sinh, phát triển rất nhanh. Và đây là kết quả sau 4 tuần tiếp theo. Khi sử dụng, cách làm rất dễ. Nó đã giúp cho cây hoa lan nhỏ được mọc lên rất xanh tốt và rất khỏe mạnh. Một trong những phương pháp rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho hoa lan được phát triển
và được hồi sinh tốt hơn. Và từ những cách làm đơn giản như thế này, nó cũng đã giúp cho những chiếc rễ được hồi sinh rất tốt. Phương pháp này đã giúp cho rễ và hoa lan nhỏ được mọc và phát triển nhanh hơn. Khi những cây hoa lan bị thối, các bạn nên sử dụng cách làm này, vì đây là một trong những cách rất dễ và chúng ta hoàn toàn có thể tự làm tại nhà. Nó đã giúp cho những chiếc rễ được phát triển rất tốt và rất khỏe. Và đến giai đoạn này, mình chia sẻ thêm cách chăm sóc rất dễ để giúp những cây hoa lan này được phát triển nhanh và dễ hơn. Một cách rất tuyệt vời. Giai đoạn này các bạn vẫn sử dụng cà phê. Và chúng ta chỉ dùng 1/2 thìa. Cho vào 300 ml nước đun sôi. Các bạn hãy đợi cho nước này nguội. Và khi nước đã nguội, các bạn hãy lọc bỏ cặn. Hãy cho một ít vào bình phun. Sau đó các bạn phun trực tiếp lên cây hoa lan này và áp dụng cách làm này 14 ngày một lần. Nó giúp cho cây nhỏ được phát triển nhanh và hoa lan của chúng ta sẽ được hồi sinh, phát triển rễ tốt hơn. Một trong những cách rất đơn giản và dễ. Sau đó hãy đậy những chiếc rễ này lại. Vì đây là những chiếc rễ non. Hãy dùng nước cà phê này tưới vào gốc của cây. Để như thế này trong 15 phút. Sau đó lấy ra. Và với cách làm đơn giản và dễ này, các bạn hãy để cây ở nơi có ánh sáng và chúng ta tiếp tục đậy lại để vào vị trí cũ. Và đây là kết quả sau 3 tháng tiếp theo. Khi chúng ta sử dụng những cách làm như thế này, nó đã giúp cho hoa lan được phát triển và được hồi sinh rất tốt từ gốc cây. Rễ đã phát triển rất tốt khi các bạn sử dụng cách làm này. Một phương pháp rất đơn giản và dễ. Đến giai đoạn này các bạn sẽ không cần phải đậy lại, mà hãy cho cây ra ánh sáng để nó được phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Luôn có những cách làm và những cách chăm sóc hoa lan khác nhau trên kênh. Các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những cách làm đơn giản và dễ nhất. Cho thêm một ít rêu vào để giúp cho những chiếc rễ này được giữ ẩm tốt hơn. Luôn có những phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.